Chúa đã nghe, nghe lời miệng con khấn xin. Con sẽ đàn ca mừng Chúa trước mặt các thiên thần. Con sẽ dâng mình thờ lạy bên thánh điện ngài. Chúa ơi, lòng con cảm tạ tụng ca danh ngài, bởi ngài tin chúng nhân hậu đầy lòng xót thương. Con sẽ chúc tụng chung tụng ý danh của ngài, vì Chúa từ bi nhân hậu và dấu tín chung. Khi con cầu khấn, ngài sẽ đôi thương sẽ nhầm lời. Tăng xứng kiên cường, ngài trợ che suốt đời con. Trời, vì họ đã nghe những lời miệng Chúa phán ra, họ sẽ ngợi ca đường lối của ngài, vinh hiển của ngài thật là lớn lao dường bao. Chúa ơi,